Thủ Lăng Nghiêm Kinh, trực chỉ đề cương. Pháp Sư Thích Từ Thông. Cuốn băng thứ 3. Thế gian không biết lầm tưởng nhân duyên, hoặc cho là tự nhiên, đều là phân biệt so đo của ý thức. Nó chỉ đúng trong ngôn thuyết luận đàm, mà hoàn toàn không có thực nghĩa. Trực chỉ: 5 ấm, 6 nhập, 12 xứ, 18 giới, 7 đại, đều là hiện tượng biểu hiện của Như Lai Tạng. Nói cách khác, Như Lai Tạng là bản thể của 5 ấm, 6 nhập, 12 xứ, 18 giới và 7 đại. Đề cập đến bản thể hiện tượng là một vấn đề lớn, một vấn đề mang tính triết học của Phật giáo, nếu ta nhìn Phật giáo qua lăng kính triết học. Nhưng đối với Phật giáo, người ta có cho nó là triết học hay không là triết học, điều đó chẳng có giá trị thêm bớt gì. Sự thuyết pháp của Phật nhằm nói lên chân lý khách quan, nói lên cái nguyên ủy của sự hình thành và sự tồn tại khách quan của vũ trụ vạn hữu. Sự thật như thế nào, Phật nói như thế ấy thôi. Giáo lý của Kinh Thủ Lăng Nghiêm triển khai tất cả hiện tượng vạn hữu hình thành từ chất liệu của 4 khoa và 7 đại, rằng hiện tượng vạn hữu do ngũ uẩn tổ hợp mà thành. Từ ngũ uẩn lập ra 12 thứ sắc pháp, từ ngũ uẩn lập ra 8 pháp tâm vương, từ ngũ uẩn triển khai 51 thứ tâm sở, từ ngũ uẩn diễn biến ra 24 thứ pháp bất tương ứng, từ ngũ uẩn thành lập 95 pháp hữu vi, và cũng từ ngũ uẩn mà an lập 6 thứ vô vi pháp. Tất cả ngần ấy thứ đều là hiện tượng của Như Lai Tạng, từ chủng tử trong Như Lai Tạng duyên khởi biểu hiện ra. Tàng có nghĩa là kho tàng, ví như cái kho chứa tất cả hạt giống của ngũ cốc, ngũ quả. Như có nghĩa là bất biến, Lai có nghĩa là tùy duyên. Như Lai Tạng ví như cái kho hàm chứa tất cả chủng tử của hiện tượng vạn hữu. Những chủng tử được chứa trong kho tàng này tùy duyên sanh ra, rồi cũng tùy duyên hoại diệt. Diệt mà không mất hẳn, diệt để lại sanh. Sanh mà không trường sanh, sanh để rồi lại diệt. Sanh diệt, diệt sanh, sanh sanh, diệt diệt, vô thủy vô chung, vô cùng vô cực. Sự sanh diệt diệt sanh đó, thuật ngữ Phật học gọi là tùy duyên bất biến, bất biến tùy duyên. Sanh diệt, nhưng sanh diệt trong cái vĩnh cửu, nhưng vĩnh cửu trong quá trình sanh diệt. Ví như những đợt sóng tùy duyên sanh diệt trên mặt nước bất biến của thể nước H2O, của biển cả, của ao hồ, sông rạch. Ta hãy tư duy để có khái niệm về bản thể Như Lai Tạng qua hình đồ được cụ thể hóa như sau. Như Lai Tạng được thể hiện như là một vòng tròn lớn. Bên trong, các bản thể của Như Lai Tạng được viết xoáy hình trung ốc từ trong ra ngoài như sau: địa, thủy, hỏa, phong, không, kiến, thức, sắc, thọ, tưởng, hành, thức, nhãn, nhĩ, tỷ, thiệt, thân, ý, sắc, thanh, hương, vị, xúc, pháp, nhãn thức, nhĩ thức, tỷ thức, thiệt thức, thân thức và ý thức. Ông A Nan và đại chúng tán dương Phật, phát nguyện và trình Phật những điều tâm đắc của mình. Ông A Nan và đại chúng nhờ Phật chỉ dạy bằng phương tiện dẫn dụ, lời lẽ khéo léo nhiệm màu. Tất cả thính chúng thân tâm thanh thoát rộng rang, mỗi người tự biết chân tâm mầu nhiệm của mình, vốn khắp cùng pháp giới, và thấy mười phương hư không như xem cành hoa lá đang cầm trên tay. Tất cả sự vật, hiện tượng trên thế gian đều là diệu dụng của tâm Bồ Đề nhiệm màu, sáng suốt của mình biểu hiện. Tỏ ngộ lẽ sống chết của cái thân cha mẹ sanh ra, như sự diệt sanh của những bong bóng giữa đại dương nổi chìm tụ tán. Chỉ có tâm tánh nhiệm màu khắp giác mười phương mới thật là tâm tánh bản lai thường trú của chính mình. Ở trước Phật,
ông A Nan thay lời đại chúng, xin được nói lên một bài kệ tán dương Đức Phật, phát nguyện và trình lên Phật điều tâm đắc của tận đáy lòng. Cao quý thai, thủ lăng nghiêm vương ít có, là pháp diệu trạm, bất động tổng trì. Trừ hết tưởng điên đảo ức kiếp của con, không trải A Tăng kỳ mà được pháp thân. Tôi nguyện từ nay cho đến khi thành Phật, độ chúng sanh như số cát sông Hằng, đem thân tâm phụng sự vi trần quốc. Thế mới đủ đáp đền thâm ân Phật, cuối sinh Thế Tôn chứng minh cho. Đời trượt ác tôi thề vào trước, còn một chúng sanh chưa thành Phật, thì tôi không nhận hưởng niết bàn. Bạch đấng đại hùng đại lực đại từ bi, tôi hy vọng xét trừ vi tế hoặc, để sớm lên vô thượng bồ đề. Tôi sẽ làm Phật sự khắp mười phương, hư không dù hết, nguyện tôi không cùng. Hán bộ hết quyển 3. Chương thứ tư. Phật thuyết minh tánh của các đại vốn không ngăn ngại gì nhau, nhằm khai thị chân lý, sắc không, không sắc. Bấy giờ, ông Phú Lâu Na ở trong đại chúng, từ chỗ ngồi đứng dậy, quỳ gối chắp tay cung kính bạch Phật rằng: Thế Tôn, khéo vì chúng sanh mà diễn bài đệ nhất nghĩa đế. Từ lâu, tôi được Thế Tôn khen là thuyết pháp đệ nhất trong hàng người thuyết pháp. Vậy mà nay, tôi nghe pháp âm nhiệm màu Như Lai vừa dạy, chẳng khác nào người điếc cách xa trăm bước, lắng nghe tiếng mũi mòng. Hy vọng thấy con mũi còn không được, nói gì đến chuyện được nghe. Dù Phật dạy rõ ràng, nhưng chưa hiểu rốt ráo, tâm tôi còn mơ hồ nghi hoặc. Còn như trình độ kiến giải của bọn ông A Nan, tuy đã được khai ngộ, nhưng tập khí hữu lậu chưa trừ. Nghe pháp âm thâm diệu này của Phật, lòng còn ngờ vực. Bạch Thế Tôn, nếu tất cả các thứ 5 ấm 6 nhập, 12 xứ, 18 giới và 7 đại trong thế gian đều là hiện tượng biểu hiện xuất phát từ tánh thanh tịnh bản nhiên của Như Lai Tạng, vậy thì tại sao Như Lai Tạng bỗng nhiên lại sanh các tướng hữu vi vô thường, vận động thay đổi trước sau, vô cùng vô cực như thế? Bạch Thế Tôn, Như Lai cũng đã từng nói, địa thủy hỏa phong, 4 đại bản tánh viên dung khắp cùng pháp giới, vắng lặng thường trú. Bạch Thế Tôn, nếu địa đại cùng khắp thì làm sao dung được thủy đại? Nếu thủy đại cùng khắp thì làm sao hỏa đại có điều kiện phát sanh? Làm sao có thể hiểu được rằng thủy đại và hỏa đại đều cùng khắp pháp giới mà không đối kháng hủy diệt nhau? Bạch Thế Tôn, tánh địa đại thì ngăn ngại, tánh hư không là rộng suốt. Làm sao có sự kiện hai đại đồng khắp cùng trong một bầu pháp giới? Tôi không biết nghĩa ấy là thế nào, xin Phật rủ lòng từ, vén mây mê lầm cho tôi và đại chúng. Phật chỉ nguồn gốc vọng tưởng của hiện tượng tâm lý. Bấy giờ, Đức Thế Tôn bảo ông Phú Lâu Na và các đại A-la-hán rằng: Nay Như Lai vì đại chúng chỉ bài tánh thắng nghĩa trong thắng nghĩa, khiến cho hàng định tánh thanh văn, chưa được nhân không và pháp không, hướng về đại thừa, được pháp tu chân chánh tịch diệt của nhất thừa. Các ông hãy lắng nghe cho kỹ, tôi sẽ vì đại chúng mà nói. Phật bảo Phú Lâu Na, như ông vừa nói, đã là bản nhiên thanh tịnh, tại sao bỗng nhiên lại sanh ra ấm nhập xứ giới, núi sông đất liền xung la vạn tượng? Ông có nghe Như Lai đã từng dạy tánh giác diệu minh, bản giác minh diệu hay không? Bạch Thế Tôn, tôi đã nghe. Phú Lâu Na thưa, ý ông hiểu thế nào? Tánh giác tự minh mà gọi là giác, hay tánh giác không minh, phải dùng tánh minh để minh tánh giác? Bạch Thế Tôn, tánh giác tự minh nên gọi là tánh giác diệu minh. Nếu tánh giác không minh, thì còn lấy cái gì để gọi là minh tánh giác? Phật bảo, đúng vậy Phú Lâu Na, nếu tánh giác không tự minh, thì không lấy cái gì khác để minh tánh giác. Và nếu tánh giác là cái sở minh, thì không còn gọi là tánh giác nữa. Vậy ông nên hiểu,
Tánh giác vốn minh, mà chúng sanh lầm tưởng rằng phải nhờ cái minh để minh tánh giác. Sự thật, tánh giác vốn không phải là cái sở minh, nhưng vì lầm tưởng mà tánh giác trở thành ra sở. Cái vọng về sở đã thành, tất sanh cái vọng năng của ông. Nguồn gốc của vọng tưởng phát nguyên là như vậy. Phật khai thị nguồn gốc duyên khởi của hiện tượng vật chất. Phật bảo: A Nan, bản thể của hiện tượng vốn chung cùng, do nhân duyên mà biến hiện. Trong thể tánh không đồng không dị, phân giải sanh ra thành dị, khác với cái dị hóa hợp lại thành đồng. Tánh đồng dị đã phát minh, hai lực hấp dẫn và đề kháng cũng tự thành năng lực. Giữa sự nhiễu loạn mâu thuẫn bên trong của vật lý, tâm lý và tánh hư không, những tánh chất năng động hợp thành thế giới. Tính thể bất động là hư không là đồng, thế giới là dị. Đồng dị hay không đồng dị, tất cả đều gọi là pháp hữu vi. Phật dạy rõ về ba tướng tương tục. Thế giới tương tục. Phật bảo: Phú Lâu Na, tánh giác thì sáng suốt, hư không thì bất động vô tri. Hai thứ tác động nhau thành tánh năng dao động. Do đó, trong thế giới có hiện tượng lay động phát sinh, gió, phong đại. Trong tánh năng dao động, những thứ đồng chủng hòa hợp với nhau kết thành tánh chất ngại. Đây là hiện tượng kim luân được hình thành để bảo trì quốc độ. Kim luân là dị dạng của địa đại, nhiếp thuộc về địa đại. Kim luân cọ sát với không khí trong hư không biến ra năng lượng. Hiện tượng hỏa đại phát huy từ đó. Kim luân sanh nước, tánh nước chảy xuống, tánh lửa bốc lên. Thủy đại chảy xuống, hỏa đại bốc lên. Địa đại bảo trì, từ đó hiện tượng vật chất đủ điều kiện hình thành viên mãn. Chỗ sâu có nước là biển, chỗ cạn là cồn bãi lục địa. Do nguyên nhân đó, trong biển lửa thường sanh khởi. Cồn bãi lục địa sông lạch thường tuôn chảy không ngừng. Chỗ thế nước kém thế lửa, kết tụ thành núi cao, cho nên đánh đá thì lửa nhoáng ra. Chỗ thế đất kém thế nước hay xanh cây cỏ, vì vậy rừng cháy thành đất, vắt ép gỗ chảy ra nước. Sự vật hiện tượng trong thế giới tương quan, làm nhân quả cho nhau mà sanh, xoay dần làm nhân duyên cho nhau không dứt. Vì vậy thế giới duy trì tương tục vô cùng. Chúng sanh tương tục. Lại nữa, Phú Lâu Na, vọng minh không phải cái gì khác lạ, do vì chúng sanh dùng cái tri kiến minh tri để minh tánh giác mà có sự lỗi lầm. Từ đó có cái sở minh đã có, thì cái năng minh bị lệ thuộc vào. Vì vậy, tánh nghe không ngoài âm thanh, tánh thấy không ngoài màu sắc, sắc, thanh, hương, vị, xúc pháp. Sáu vọng trần đã hình thành làm đối tượng cho vọng năng. Những cái thấy, nghe, ngửi, nếm, xúc, biết sanh khởi. Hễ đồng nghiệp thì hấp dẫn lúc hợp lúc ly, khi tình khi tưởng. Tánh thấy năng minh có thì đương nhiên có sắc sở minh hiển hiện. Chủ thể đối tượng tác động vào nhau, từ cảm tính chuyển sang lý tính, từ lý tính nảy sinh khái niệm, từ khái niệm dẫn đến tư duy. Do tư duy có sự tưởng tượng nhận thức, hễ ý kiến bị phủ nhận, sanh tâm lý ghen ghét, tư tưởng được đồng tình, sanh tâm lý yêu thương. Dòng nước yêu thương kết thành chủng tử, thu nạp tưởng tượng hấp dẫn nghiệp đồng, tác hợp với yết la lam, thành trạng thái của phôi trong thời gian gọi là ngưng hoạt. Tinh trùng và noãn xào mới hợp nhau trong 3-4 tuần đầu. Thai sanh, noãn sanh, thấp sanh, hóa sanh, tùy nghiệp đồng và thích ứng của mỗi loài mà cảm ứng. Thai nhân tình mà có, noãn do tưởng mà sanh, thấp bởi hợp mà cảm, hóa vì ly mà ứng. Tình, tưởng, hợp, ly luôn luôn vận động đổi thai theo nghiệp sở hành mà cảm thọ. Khi đi lên, lúc đi xuống, xoay vần trong sáu nẻo. Đó là nguồn gốc làm cho chúng sanh tương tục không dừng. Nghiệp quả tương tục. Phật bảo: Phú Lâu Na,
tưởng và ái gắn bó ràng buộc lẫn nhau. Ái mãi không rời, kết thành nghiệp nhân tương tục. Cha mẹ, vợ, chồng, con, cháu, tương tục sanh lên sanh xuống, không có thời kỳ chấm dứt. Hạng chúng sanh này do dục tham làm gốc. Tham và ái đắm đuối nặng nề, tham ái mãi không thôi. Nghiệp nhân này khiến cho các loài thai sanh, noãn sanh, thấp sanh, hóa sanh trong thế gian. Tùy sức mạnh yếu ăn nuốt lẫn nhau. Hạng chúng sanh này do sát tham làm gốc. Người cướp mạng súc vật để ăn, súc vật tiến hóa làm người. Người làm ác nghiệp thoái hóa làm súc vật. 10 loại chúng sanh xoay vần lên xuống, xuống lên, ăn nuốt lẫn nhau. Ác nghiệp ngày thêm, cho nên tột ngăn mé vị lai tương tục. Hạng chúng sanh này do đạo tham làm gốc. Phú Lâu Na, do những bất thiện nghiệp như vậy, người này mắc nợ thân mạng người kia trả nợ cũ cho người này thương cái lòng tốt của người kia yêu cái sắc đẹp của người này. Do nhân duyên đó, trải trăm nghìn kiếp ở mãi trong ràng buộc sanh tử khổ đau. 3 món sát, đạo, dâm là những yếu tố căn bản tạo thành nghiệp quả tương tục. Phú Lâu Na, sở dĩ có 3 thứ tương tục điên đảo là do nhận thức sai lầm, rằng phải nhờ lấy cái minh để minh tánh giác, không biết rằng tánh giác diệu minh, bản giác minh diệu. Đại địa san hà vũ trụ vạn hữu là hiện tượng hữu vi, có sanh có diệt là do kiến chấp vọng tưởng của con người. Sự thật, thể tánh của các hiện tượng vốn thanh tịnh bản nhiên là diệu dụng của Như Lai Tàng biểu hiện. Trực chỉ đóng vai trò tích hạ bản cao, ông Phú Lâu Na và ông A Nan nghe tư tưởng liễu nghĩa thượng thừa, như người điếc cách xa trăm bước lắng nghe tiếng mũi mòng, thiết tưởng không phải là chuyện lạ. Do vậy, ông mới trình lên Đức Phật những mối thắc mắc nghi ngờ của hàng thanh văn tiểu quả, và trong mối nghi ngờ đó có của Phật tử chúng ta. Ông Phú Lâu Na hỏi Phật: 1. Tại sao Như Lai Tàng, tánh vốn thanh tịnh bản nhiên, bỗng dưng lại chuyển biến sanh ra những hiện tượng hữu vi, ấm nhập, xứ giới và các đại, để rồi hiện tượng vạn hữu này tồn tại mãi mãi không gian và thời gian vô cùng vô cực? 2. Địa, thủy, hỏa, phong, không, kiến và thức, trong bãi đại tánh chất có đối kháng nhau. Tại sao chúng có thể dung hợp được nhau trong Như Lai Tàng mà không tương tàn tương diệt? Là một bậc thầy, một ta bà giáo chủ không cho phép từ chối giải đáp những thắc mắc chánh đáng cho đệ tử mình, dù thắc mắc đó có khó khăn đến mức nào cũng vậy. Phật bảo ông Phú Lâu Na, đó là vấn đề thắng nghĩa của các pháp, vấn đề cội nguồn của sự vật hiện tượng vạn pháp. Nói đến vấn đề này là đề cập đến tánh chân như, bàn đến tánh thường như của vạn pháp. Như Lai dạy, sự thật, hiện tượng vạn pháp cùng chung một bản thể, Như Lai Tàng. Hữu tình, vô tình đều phát xuất từ chủng tử trong Như Lai Tàng vận động, biến chuyển duyên khởi mà hình thành. Thoạt kỳ thỉ, tất cả hiện tượng vạn pháp sanh khởi hình thành bằng tánh như thị bản nhiên của nó. Đồng chủng thì hợp lại, dị chủng thì đẩy ra. Đồng tánh thì chống nhau, dị tánh thì hút nhau. Sự hợp đẩy, chống hút không do ai làm, không bị ai xui, không bởi thế lực thiêng liêng nào sắp xếp. Vì vậy, trong đó không có cái sở và cái năng. Năng nghĩa là có ai đó làm, xui hay sắp xếp. Sở là cái bị ai đó sắp xếp, làm và xui nên. Tánh thường như của vạn pháp vốn không có vấn đề năng sở, nghĩa là không có chủ thể phân biệt và đối tượng phân biệt. Tất cả cùng một bản thể, tùy duyên vận động, chuyển biến hiện ra như vậy và như vậy. Duy thức luận nói, do thức nhất thiết chủng, nó biến như vậy, do quá trình vận động, hiện tượng sự vật sanh. Do nhất thiết chủng thức, như thị biến, dĩ chuyển lực cố, bỉ phân biệt sanh.
Thể tánh của hiện tượng vạn pháp trong Như Lai tạng vốn nhiệm màu trong sáng, không có vô minh. Tánh giác diệu minh, bản giác minh diệu là tánh chất vốn vậy trong Như Lai tạng. 5 ấm, 6 nhập, 12 xứ, 18 giới và 7 đại sanh diệt, diệt sanh trong Như Lai tạng không phải là vấn đề đáng quan tâm thắc mắc. Vì đó là vấn đề vũ trụ vạn hữu tồn tại khách quan trong quy luật vô thường vận động sanh diệt, diệt sanh của chúng. Trong tương quan thân thiết với con người là vấn đề nhân sanh quan mới là điều nên đầu tư suy nghĩ. Đã là tánh giác diệu minh, bản giác minh diệu, thế nhưng tại sao con người có thể bị mất đi cái đó để rồi phải chuốc lấy phiền não buộc ràng trong sanh tử khổ đau? Phật dạy tánh giác tất minh, vọng vi minh giác, nghĩa là do vọng tưởng khởi sanh phân biệt chấp mắt hiện tượng vạn hữu. Do đó hiện tượng vạn hữu trở thành đối tượng sở minh, cái phân biệt của con người trở thành năng minh để đánh giá cái tính giác diệu minh của hiện tượng vạn pháp và chấp thủ sai lầm về cái bản giác minh diệu của chính mình. Do vọng tưởng sai lầm không đầu mối đó, sai lầm vô thỉ, dẫn đến nhận thức sai lầm, mừng giận, thương sợ, yêu ghét muốn. Những cái thuộc loài khách trần và có chỗ trả về ấy lại chiếm ngự ở mãi lòng ta. Vấn đề địa thủy hỏa phong không kiến thức, vì sao dung hóa được nhau? Trong thực tế chúng có tánh đối kháng nhau rõ rệt. Phật dạy địa thủy hỏa phong đầy khắp pháp giới mà tánh hư không, không bị choáng mất tiêu vong. Vì vậy nên Như Lai nói tánh sắc chân không. Hư không có đủ tất cả tánh chất của địa, thủy, hỏa, phong. Vì vậy Như Lai mới nói tánh không chân sắc. Chữ tánh phải được hiểu thể tánh của các tánh. Thủy đại đầy khắp pháp giới mà không triệt tiêu hỏa đại, không ngập chìm tất cả thế gian. Vì vậy Như Lai nói tánh thủy chân không. Pháp giới không đại vốn không phải là thủy đại, vậy mà trong không đại khắp đầy thủy đại, cho nên Phật dạy tánh không chân thủy. Hỏa đại đầy khắp hư không mà không cháy sơn hà thảo mộc vạn hữu thế gian. Vì vậy Phật nói tánh hỏa chân không. Hư không vốn không hỏa, nhưng lúc chúng sanh cần thì hỏa có trong hư không, cho nên Phật dạy tánh không chân hỏa. Các đại còn lại cũng suy nghĩ như vậy. Tánh các đại vốn không ngăn ngại gì nhau. Người đệ tử Phật đọc đến đây có thể nhận thức rõ chân lý sắc bất dị không, không bất dị sắc, sắc tức thì không, không tức thì sắc rồi vậy. Nguồn gốc duyên khởi của hiện tượng vật lý chỉ là vấn đề tất nhiên. Hiện tượng vạn hữu tồn tại khách quan theo quy luật thống nhất và đấu tranh giữa các mặt đối lập. Đồng chủng tương ứng, dị chủng tương xích. Đồng tánh tương cự, dị tánh tương hấp. Đồng năng tương bội, dị năng tương để. Do vậy trong Như Lai tạng, chủng tử cơ bản của vạn pháp có thể liên tỏa, kết hợp thành từng nhóm quyện chặt với nhau để thành một chỉnh thể hiện tượng vạn hữu. Ngược lại cũng có thể phân giải hoàn toàn hoặc chuyển hóa dần dần, từ lượng dẫn đến chuyển hóa hoàn toàn về chất, để rồi sự vật cũ mất đi, hình thành sự vật mới nối tiếp. Luận nguồn gốc thế giới tương tục là chỉ đề cập đơn thuần bên mặt vật lý. Nói đến chúng sanh tương tục phải đề cập hai phần, vật lý và tâm lý tổ hợp mà hình thành. Cái động cơ thúc đẩy khiến cho chúng sanh sanh tử tương tục là nghiệp. Nghiệp là hành động được biểu hiện qua thân, miệng và ý thức, trong đó ý thức là then chốt. Do ý nhận thức sai lầm về tánh giác diệu minh làm mê mờ chân lý vũ trụ quan, sai lầm về bản giác minh diệu làm mê mờ chân lý nhân sanh quan. Vấn đề vọng năng, vọng sở là vấn đề tối hệ trọng. Bởi vì con người vốn không phải là kẻ năng cầu, năng lễ và năng nguyện để được giáng phúc ban ơn do đấng sở lễ, sở cầu, sở nguyện nào đó. Nhưng khi đã bị vọng tưởng sai lầm biến con người thành vọng năng, rồi thì vọng sở đương nhiên chấp nhận có.
Có năng sở tức là có chủ thể và đối tượng. Thế rồi, ý trái sanh ghét, ý đồng sanh thương. Dòng nước ân ái yêu thương kết thành tập khí chủng tử, hấp dẫn đồng nghiệp tác hợp với phôi. Phôi lớn thành thai, rồi lục nhập, xúc thọ ái, theo thời gian mà phát triển. Thai nhân tình mà có, nõn do tưởng mà sanh, thấp nhờ hợp mà cảm, hóa bởi ly mà ứng. Tình tưởng hợp ly, theo sức nghiệp mà lúc xuống khi lên, do vậy mà chúng sanh tương tục. Về nghiệp quả tương tục, Phật chỉ rõ bởi ba nguyên nhân chánh. Tưởng và ái nặng, biểu hiện của con người nhiều dục và nhiều tham. Dục và tham là một trong ba nguyên nhân làm cho chúng sanh gánh chịu nghiệp quả tương tục. Tham và ái nặng, biểu hiện của con người nặng về tham và nặng về sát. Chính sát và tham là nguyên nhân khiến cho chúng sanh gánh chịu nghiệp quả tương tục. Thực và ái nặng, con người cướp sanh mạng của thú cầm súc vật để ăn, biểu hiện con người nặng về đạo, nặng về tham. Đạo và tham làm nhân thì con người phải gánh chịu sự vay trả vay tương tục. Giác không sanh mê, thất đại dung được nhau, mà không có gì trở ngại. Giác không sanh mê. Ông Phú Lâu Na thưa: Bạch Thế Tôn, nếu tánh giác vốn nhiệm màu trong sáng, cùng với tâm Như Lai không kém không hơn, thế mà vô cớ bỗng nhiên lại sanh núi sông đất liền, các hiện tượng hữu vi sanh diệt. Vậy hiện nay Như Lai đã chứng nhập bản thể giác minh, tánh giác diệu minh, bản giác diệu minh ấy. Ví phỏng chừng nào Như Lai sanh lại vọng tưởng phân biệt đối với các pháp hiện tượng hữu vi, và chừng nào hoặc lậu của Như Lai sanh trở lại. Phật bảo: Phú Lâu Na, ví như có người do mê mà lầm cho phương Nam là phương Bắc. Cái mê như vậy không nhân mê mà có, vì mê vốn không gốc rễ, không có hình dáng kích thước, cũng không phải sắc màu, càng không phải nhân ngộ, vì ngộ là tỉnh là sáng suốt, ngộ không sanh mê. Người mê đang lúc mê, bỗng có người ngộ giải thích chỉ bài cho được ngộ. Người mê hóa giải, dứt được cái mê, thì phương hướng Bắc Nam không còn lầm lộn nữa. Mười phương Như Lai cũng vậy, mê vốn không gốc rễ, tánh của nó là không. Xưa vốn không có mê, tựa hồ như có mê có giác. Giác được mê thì mê diệt, giác vốn không sanh mê. Lại cũng như người nhắm mắt, thấy hoa đốm đầy nhảy hư không. Nếu trị dứt bệnh nhắm mắt, thì hoa đốm trong hư không tự hết. Nếu ai đó mong chờ cho hư không sanh hoa trở lại, là kẻ quá ngu si. Với hạng người như vậy, không thể nói rằng họ là người ngu hay trí. Lại nữa, Phú Lâu Na, ví như quặng vàng lẫn lộn với vàng ròng. Khi vàng đã nấu lọc tinh rồi, thì vàng không là quặng nữa. Lại cũng như gỗ đã đốt thành tro, tro không thể hoàn nguyên tánh gỗ được. Phú Lâu Na, vấn đề niết bàn của mười phương Như Lai cũng như vậy. Như Lai không bao giờ sanh lại vọng tưởng phân biệt để chấp mắt các hiện tượng hữu vi, và cũng không có việc Như Lai sanh lậu hoặc trở lại. Lại nói rõ vấn đề các đại có thể dung nhau. Phật bảo: Phú Lâu Na, ông còn nghi ngờ vì sao thất đại, địa, thủy, hỏa, phong, không, kiến, thức lại có thể dung nhau? Trong thực tế, ông thấy chúng thường tự xâm đoạt hủy diệt nhau. Phú Lâu Na, ví như hư không, thể của nó vốn không phải hình tướng, nhưng nó không chống đối các tướng phát huy trong nó. Phú Lâu Na, bầu hư không vô cực kia, hễ mặt trời soi thì sáng, mây ùng thì tối, gió lay thì động, trời tạnh thì trong, hơi động thì đục, bụi nổi thì mù, nước lặng thì lóng lánh. Phú Lâu Na, ông hiểu thế nào? Các tướng hữu vi sai khác dường ấy. Vậy nó nhân những cái đã có kia mà tự sanh, hay nhân hư không mà có? Phú Lâu Na,
Nếu bảo rằng do những cái kia tự sanh, vậy khi mặt trời soi, mặt trời sáng, thì mười phương thế giới đều thành sắc của mặt trời, làm sao giữa hư không lại còn thấy mặt trời tròn? Nếu bảo rằng hư không sáng, thì hư không tự soi lấy, cỡ sao giữa lúc đêm mây mù không có ánh sáng soi. Vậy nên biết rằng, cái sáng không phải mặt trời, không phải hư không, nhưng cũng không ngoài hư không và mặt trời. Phú Lâu Na, ông nên biết rằng, đứng bên hiện tượng mà nhìn, thì hiện tượng vốn vọng, cho nên không làm sao chỉ bài chính xác và đích thực được. Nhưng đứng trên bản thể mà tư duy, ta sẽ thấy bản thể là chơn. Tánh giác diệu minh, bản giác minh diệu, cho nên địa vốn không là địa, không vốn chẳng là không, thủy hỏa phong cũng vậy, thì làm chi có việc trở ngại không dung nhau được. Trong bản tánh minh diệu của Như Lai Tạng, ông cần phát minh hư không, thì có hư không hiện ra. Địa, thủy, hỏa, phong, mỗi điều cần thì mỗi hiện ra. Ví như một dòng nước in bóng mặt trăng, hai người cùng trông thấy bóng mặt trăng in đáy nước. Rồi người đi về đông, người đi về tây, cả hai đều thấy có mặt trăng theo mình, mà không có chuẩn đích cho mặt trăng cố định. Trước sự kiện đó không nên gạn hỏi, mặt trăng là một, sao có thể đi theo hai hướng khác nhau? Cũng không được hỏi, mặt trăng đã thành hai, sao trước kia hiện ra có một? Phú Lâu Na, duyên sanh như huyễn là vậy đó. Vì vậy mà Như Lai dạy, tánh sắc chơn không. Và cũng vì vậy Như Lai nói, tánh không chơn sắc, không có pháp nào có tự thể độc lập cố định của chính mình. Trực chỉ tánh giác diệu minh, cho nên giác không sanh mê, mê không gốc rễ, không hình dáng, không kích thước sắc màu. Rõ ràng mê không tự thể, lấy gì để gọi đó là mê? Huyền Giác Thiền Sư nói, thật tánh vô minh là Phật tánh. Hễ giác sanh thì mê diệt, sự thật quá rõ ràng. Người đệ tử Phật có tư duy tu tập sẽ thấy rõ rằng trơn tâm thường trú, thể tánh tịnh minh là cái thường, cái thật, cái có sẵn của chính mình. Còn cái bất giác, cái mê, cái tham, sân, si, mạng, hữu lậu nghiệp là những cái vọng thành. Chúng là khách, là trần, chúng đến rồi đi, và có chỗ trả về cho nguyên quán của chúng. Hỏi Như Lai chừng nào sanh bất giác vô minh trở lại, là câu hỏi của người đệ tử đối với giáo lý Phật. Còn chợt tỉnh, chợt mê, chưa xác định được vấn đề tánh giác diệu minh, bản giác minh diệu, chưa nhận rõ vấn đề thể tánh tịnh minh, cũng như không biết được Như Lai viên giác diệu tâm là gì. Ở đoạn kinh này Phật dạy rất rõ rằng, người không nhắm mắt, trông lên hư không thấy một màu thanh tịnh sáng trong. Chỉ vì bệnh nhắm mắt mà người ta trong hư không thấy toàn là hoa đốm. Hoa đốm ngập tràn là do bệnh nhắm mắt mà có ra. Khi bệnh nhắm mắt hết rồi, hoa đốm không còn là vấn đề để người trí bận tâm. Rằng có, rằng không, rằng chừng nào hoa đốm nở đầy hư không trở lại. Phật dạy, vấn đề các đại có thể dung nhau là vì tính chất duyên sanh của nó. Hiện tượng vạn pháp do nhân duyên sanh, cho nên không pháp nào có tự thể độc lập, cố định đích thực của riêng mình. Như Lai đã khổ công dạy bảo rằng tánh sắc chơn không, tánh không chơn sắc, tánh thủy chơn không, tánh không chơn thủy, tánh hỏa chơn không, tánh không chơn hỏa, tánh phong chơn không, tánh không chơn phong. Tất cả đều thanh tịnh bản nhiên, chu biến pháp giới, tùy chúng sanh tâm, ứng sở tri lượng, tuần nghiệp phát hiện. Do vậy mà các đại dung nhau, không trở ngại gì nhau, cũng là một sự thật ẩn hiện trước mắt mọi người. Khiển trách chúng sanh bội giác nghiệp trần, và khai thị phương pháp bội trần hiệp giác. Bội giác hiệp trần. Phật bảo Phú Lâu Na,
do nhận thức đánh giá của ông về sắc không của Như Lai Tạng, thì Như Lai Tạng theo cái nhận thức của ông mà có sắc không khắp cùng pháp giới. Vậy nên, ông thấy gió thì động, hư không thì tĩnh, mặt trời thì sáng, mây mù thì tối. Ông và tất cả chúng sanh mê lầm, sống trái với giác tánh mình mà hiệp với trần tướng, cho nên sanh khởi cái nhận thức trần lao, do đó có các tướng thế gian đối tượng. Bội trần hiệp giác, Phú Lâu Na, Như Lai sử dụng tánh giác diệu minh, không sai lầm nhận thức, không đánh giá điên đảo Như Lai Tạng là tánh giác diệu minh khắp trùm pháp giới. Vậy nên đối với Như Lai, một là tất cả là một. Trong nhỏ hiện lớn, trong lớn hiện nhỏ, ngồi tại đạo tràng bất động, mà như ở khắp mười phương, một thân mà trùm cả hư không vô tận, đầu một mãi lông mà hiển hiện ra vô vàn cõi Phật, ngồi trong vi trần bé bỏng mà vận chuyển đại pháp luân, diệt hết nhận thức sai lầm trần tướng, sống hợp giác tánh. Cho nên Như Lai nhìn đâu cũng là tánh chân như sáng suốt giác ngộ nhiệm màu. Trực chỉ, trái với giác tánh hợp với trần lao là tâm trạng chung của tất cả mọi người thế gian, chưa đủ điều kiện quay về đường giải thoát giác ngộ. Người ta thường nhận thức, đánh giá và đặt tên cho sự vật theo tri kiến chủ quan của mình. Do vậy, chủ thể và đối tượng hiển nhiên, năng và sở đối lập, nhân, ngã, bỉ, thử, bời rời, rối rắm. Đó là hậu quả của sự bội giác hợp trần. Phật vẫn là một con người, nhưng khác với mọi người ở chỗ là không nhận thức đánh giá sai lầm sự vật hiện tượng theo tri kiến đảo điên chủ quan, mà Như Lai sống đúng, sống hợp với tánh giác diệu minh của Như Lai Tạng và tánh duyên sanh như vậy của hiện tượng vạn hữu. Nhận thức hiện tượng vạn hữu qua tri kiến Phật thì một là tất cả là một, ngồi trong vi trần bé xíu mà chuyển xe pháp vĩ đại bao la. Ngôn ngữ đoạn kinh này nếu y văn mà hiểu nghĩa thì rõ là oan cho ba đời chư Phật. Thâm nghĩa của đoạn kinh này nhằm dạy cho đệ tử Phật về vấn đề bản thể chung cùng của hiện tượng vạn hữu, rằng vòng kiền, trăm nhẫn, nút áo, hoa tai, nếu nhìn hình dáng và tên gọi khác nhau, nhưng tất cả cùng là vàng 24 carat. Lấy ra một điểm nhỏ trong những đồ trang sức đó, đem thử lửa. Người thợ kim hoàng đánh giá không sai tuổi của tất cả những món đồ vàng còn lại. Với tri kiến như vậy, nên gọi Như Lai là bậc bội trần hợp giác. Phật khai thị Như Lai Tạng, rời tất cả tướng, là tất cả pháp. Như Lai Tạng rời tất cả tướng. Như Lai Tạng vốn là bản thể nhiệm màu viên mãn, tuy nhiên nó không phải là tâm, không phải là không, không phải địa, không phải thủy, không phải hỏa, không phải phong, nó không phải nhãn, không phải nhĩ, không phải tỷ, không phải thiệt, không phải thân, không phải ý, nó không phải là sắc, không phải thanh, không phải hương, không phải vị, không phải xúc, không phải pháp, nó không phải nhãn thức giới, cho đến không phải ý thức giới, nó không phải minh, không phải vô minh, không phải hết vô minh, cho đến không phải lão tử, không phải hết lão tử. Nó không phải khổ, không phải tập, không phải diệt, không phải đạo. Nó không phải trí, cũng không phải đắc. Nó không phải bố thí, không phải trì giới, không phải nhẫn nhục, không phải tinh tấn, không phải thiền định, không phải trí tuệ. Nó không phải là Như Lai, là ứng cúng, chánh biến tri. Nó không phải đại niết bàn, không phải thường lạc, ngã tịnh. Vì Như Lai Tạng không phải là pháp thế gian, mà cũng không phải là pháp thế gian. Như Lai Tạng là tất cả pháp. Nhưng cái bản thể nhiệm màu viên mãn Như Lai Tạng lại cũng tức là tâm, là không, là địa, là thủy, là hỏa, là phong,
cũng tức là nhãn, là nhĩ, là tỷ, là thiệt, là thân, là ý, cũng tức là sắc, là thanh, là hương, là vị, là xúc, là pháp, cũng tức là nhãn thức giới cho đến ý thức giới, cũng tức là minh, là vô minh cho đến lão tử, là hết lão tử, cũng tức là khổ, là tập, là diệt, là đạo, cũng tức là trí, là đắc, cũng tức là bố thí, là trì giới, là nhẫn nhục, là tinh tấn, là thiền định, là trí tuệ, cho đến cũng tức là Như Lai, là ứng cúng, là chánh biến tri, cũng tức là đại niết bàn, là thường, là lạc, là ngã, là tịnh. Vì vậy, Như Lai Tạng biểu hiện qua tất cả các pháp thế gian và xuất thế gian. Dùng Phật nhãn nhìn hiện tượng vạn pháp, không có vấn đề là hay không là trong Như Lai Tạng bản thể chân như màu nhiệm. Này Phú Lâu Na, Như Lai Tạng vốn nhiệm màu trong sáng, vượt ngoài sự phê phán đánh giá là hay không phải là. Vậy nên, chúng sanh trong ba cõi và hàng thanh văn duyên giác, dùng cái tri thức cạn cợt thì làm sao mà đo lường bồ đề vô thượng của Như Lai. Đem ngôn ngữ hạn cuộc của thế gian mà diễn đạt cái tri kiến Phật thậm thâm sao cho đến được. Ví như các nhạc khí, dương cầm, phong cầm, lục huyền cầm, dù có âm thanh tuyệt diệu, nhưng nếu không có bàn tay điêu luyện của nghệ sĩ tài hoa, thì cũng không phát ra được những tiếng hay. Ông và chúng sanh cũng vậy. Chân tâm giác minh mọi người đều đầy đủ, thế mà Như Lai ẩn ngón tay thì rực rỡ hào quang, còn các ông vừa móng tâm thì trần lao đã nổi dậy. Đó là do các ông không siêng năng cầu vô thượng giác, mà ham ưa pháp tiểu thừa, được chút ít cho là đủ. Thực chỉ, Như Lai Tạng là bản thể chân như của hiện tượng vạn pháp. Chân có nghĩa là không gì phá hoại được, như có nghĩa là không thể xây dựng thêm gì được nữa. Như Lai Tạng rời tất cả tướng thế gian, nhưng không phải là ở cảnh thế giới xa xăm nào khác. Như Lai Tạng là tất cả pháp, nhưng không phải ai cũng nhận biết rằng mình đang sinh hoạt trong Như Lai Tạng. Như Lai Tạng hiện hữu trong hiện tượng vạn pháp, biểu hiện thông qua hiện tượng vạn pháp. Thế mà chúng sanh suốt cả cuộc đời chỉ biết có hiện tượng vạn pháp, mà không hề nghĩ đến bản thể Như Lai Tạng màu nhiệm. Như Lai Tạng là sức sống vô tác nhậm vận của con người, là sinh khí hồn nhiên của hiện tượng vạn pháp. Cho nên người ta xem thường xem rẻ nó, người ta xem thường xem rẻ nó, cũng như người ta đã từng xem rẻ hơi thở của lỗ mũi, của buồng hô hấp, của sự co bắp của nhịp tim họ. Họ xem rẻ cái thấy của mắt, họ xem rẻ thứ nước cam lồ trong miệng của họ. Có mấy ai quan tâm xem trọng những thứ quý giá vô giá ấy đâu, mà người ta rất quý giá giấy bạc và những khâu vàng. Thế là người ta quý cái ngọn mà xem thường cái gốc của sự sống của chính mình. Nhận thức vấn đề là hay không là, chúng ta nên học theo cái tâm trạng của người trí ngắm biển trong một buổi hoàng hôn trời đẹp. Người ta không băn khoăn thắc mắc rằng sống là nước hay sống không là nước, vì người ta biết rằng sống và nước không phải là một, nhưng cũng không được bảo đó là hai. Không phải một vì sống là sống, sống không phải nước, không được bảo hai, vì sống là hiện tượng của nước, nước là bản thể của sống. Múc lên một chén sống, cũng tức là múc được một chén nước rồi vậy. Mê vọng không có nguyên nhân, hết mê là bồ đề, giác. Ông Phú Lâu Na thưa: Bạch Thế Tôn, chơn tâm thanh tịnh giác ngộ viên mãn của tôi và của Như Lai không hai. Vậy mà tôi thì bị vọng tưởng vô thỉ sai sử, cho nên ở trong luân hồi lâu xa nhiều kiếp. Nay dù được thánh quả mà còn chưa rốt ráo. Thế Tôn, thì các vọng được gạn lọc sạch trong, còn thuần một tâm tánh chơn thường màu nhiệm. Tôi xin hỏi Như Lai, tất cả chúng sanh
do nguyên nhân nào mà có vọng, để rồi tự che mất tâm tánh sáng suốt nhiệm màu của mình, phải chịu luân hồi trôi nổi khổ đau. Phật bảo, Phú Lâu Na, ông dù trừ được tâm nghi, nhưng tư tưởng mê lầm chưa hết. Ông há không nghe, trong thành Thất La Phiệt có chàng diễn nhã Đạt Đa, vào một buổi sáng mai, đứng trước gương soi mặt, bỗng dưng ham thích cái đầu trong gương, còn cái đầu của mình tự bấy lâu nay anh ta cho là đồ yêu quái, vì anh ta chẳng thấy được mày mắt, mặt mũi đẹp đẽ như cái mặt trong gương. Rồi chàng ta kinh hãi phát điên ôm đầu chạy hoảng. Phú Lâu Na, ông nghĩ thế nào? Diễn nhã Đạt Đa do nguyên nhân gì bỗng dưng phát điên ôm đầu chạy hoảng? Bạch Thế Tôn, tâm người ấy điên chứ không duyên cớ gì khác. Phú Lâu Na, tánh giác thì tròn đầy sáng suốt. Phú Lâu Na, tánh giác thì tròn đầy sáng suốt, mầu nhiệm từ xa xưa nhẫn nai, không lúc nào tạm vắng ở trong ông. Còn cái vọng, đã gọi là vọng thì làm sao có nguyên nhân? Nếu có nguyên nhân thì sao gọi là vọng được? Vọng tưởng tự xoay vần làm nhân cho nhau, từ cái mê này nảy thêm cái mê khác, tích lũy qua số kiếp như vi trần. Cho nên, dù Phật chỉ rõ mà ông hãy còn chưa biết trở về. Cái nhân của mê do mê mà tự có. Biết được cái mê không có nguyên nhân, thì cái vọng không có chỗ gá sanh. Thế thì cái sanh còn không có, còn đem cái gì để làm cái diệt? Giả sử có cái diệt, thì diệt để diệt cái gì? Phú Lâu Na, người được đạo Bồ Đề, ví như người tỉnh giấc, kể chuyện trong chim bao. Tâm ghi nhớ rõ ràng, nhưng không sao lấy vật trong chim bao ra được. Huống chi cái mê vốn không nhân, không gì cả, thì tìm sao cho nó có cội nguồn. Như cái điên của chàng diễn nhã đâu có nguyên nhân, tự sợ đầu mình mà bỏ chạy. Khi hết điên, thì cái đầu cũng vẫn là cái đầu của anh vốn có. Lúc điên loạn, cũng không vì vậy mà anh tạm mất cái đầu. Phú Lâu Na, tánh của cái vọng là như vậy, làm sao tìm có nguyên nhân? Ông chỉ cần đi ngược dòng tương tục của ba thứ, thế gian, nghiệp quả và chúng sanh. Ba duyên đã chặt đứt, thì ba nhân chẳng có cơ sở để sanh. Bây giờ cái tánh điên cuồng diễn nhã Đạt Đa trong tâm ông tự hết. Hết tức là Bồ Đề. Cái chân tâm trong sáng khắp cùng pháp giới xưa nay, không do ai cho mà tự được, chẳng cần tu chứng nhọc nhằn vất vả lôi thôi. Ví như người có hạt như ý châu trong vạt áo mà không biết không hay, gần suốt cuộc đời tha phương cầu thực cùng khổ lang thang, bỗng có người thiện hữu phát hiện, chỉ hạt châu cho, bấy giờ người cùng khổ trở thành giàu có nhất đời. Ngồi gẫm lại nửa đời lưu lạc, tự hận cho số kiếp dại khờ. Thì ra, viên như ý châu không phải từ ngoài ai đem đến. Trực chỉ, thật quá rõ ràng, không còn giải cách nào rõ hơn nữa được. Vọng không có nguyên nhân, vì không nhân nên mới gọi vọng. Vọng ở đây nhằm ám chỉ cho mê, tánh bất giác, tánh phiền não đột xuất ở tâm tánh con người. Người đệ tử Phật có tư duy sẽ nhận thấy rõ về vấn đề mê và giác ở chính bản tâm mình. Mê vọng thuộc khách trần, giác minh ví như hư không và chủ. Biết được mê không có nguyên nhân thì vọng không có chỗ gá sanh. Đã không có sanh thì khỏi đặt vấn đề diệt. Do vậy, khỏi cầu chân, khỏi diệt vọng. Biết được vọng nguyên vô xứ tức Bồ Đề. Vấn đề tu chứng Bồ Đề, Như Lai đã từng nói. Như Lai nào có chứng đắc gì đâu, nằm ngủ trên giường mà rên xiết khóc kêu, thì người ta gọi đó là người đang cơn ác mộng. Lúc tỉnh dậy rồi, chính mình nằm trên giường đó, có chăn ấm nệm êm, thì ra không phải chiếc giường là nguyên nhân gây đau khổ. Giác sanh mê diệt là vậy. Cũng như người ta tạo hoàn cảnh vui đến, thì dữ kiện khổ tự nó mất đi. Nghèo khổ là nghèo khổ, dù đang hồi nghèo khổ, mà như ý Bảo Châu
vẫn y nhiên trong chéo áo của kẻ cơ hàng. Ngài phát hiện như ý Bảo Châu, trở thành người cử phú, thì ra hạt châu vốn là hạt châu trong chéo áo mình đã sẵn có từ bấy lâu nay. Lại rơi vào nhận thức đối đãi của thuyết nhân duyên và tự nhiên. Bấy giờ, ông A Nan đảnh lễ dưới chân Phật mà bạch rằng: Đức Thế Tôn nói về các nghiệp sát, đạo dâm, và ba duyên đoạn rồi, thì ba nhân không sanh, tánh điên diễn nhã đạt đa trong tâm tự hết tức Bồ Đề, không do ai đem đến. Bạch Thế Tôn, như thế rõ là nhân duyên rồi, tại sao Như Lai bác bỏ nghĩa nhân duyên? Chẳng riêng gì tôi mà một số thanh văn trong hội này, như ông Đại Mục Kiền Liên, ông Xá Lợi Phất, ông Tu Bồ Đề, vân vân, đều do nghe lý nhân duyên của Phật mà phát tâm mà tỏ ngộ, được thành quả vô lậu. Này, Phật dạy Bồ Đề không do nhân duyên, vậy thì các thuyết tự nhiên của bọn ngoại đạo Câu Sa Ly, thành Vương Xá lại là đệ nhất nghĩa rồi sao? Xin Phật rủ lòng đại bi, chỉ giáo cho kẻ chưa hết mê mờ. Phật bảo: A Nan, theo ý ông thì chàng diễn nhã đạt đa kia, nếu diệt trừ hết nhân duyên điên thì tánh tự nhiên không điên hiện ra. Lý nhân duyên tự nhiên theo hiểu viết của ông, luận đến cùng là như vậy. Này A Nan, cái đầu chàng diễn nhã đạt đa vốn là tự nhiên. Nếu nó đã tự nhiên, vậy do nhân duyên gì mà sợ cái đầu phát điên ôm chạy? Đầu vốn tự nhiên, vì nhân duyên gì mà điên? Tại sao không vì nhân duyên gì mất đi để khỏi điên? Cái đầu không mất, cũng chẳng thay đổi chút nào. Còn cái điên sợ là do mê vọng mà có, không bởi, cũng chẳng tại nhân duyên mà có ra. Nếu tánh điên vốn là tự nhiên sẵn có tánh hoảng sợ, vậy lúc chưa điên, cái điên ẩn trú chỗ nào? Tánh hoảng sợ nương náu nơi đâu? Nếu tánh không điên là tự nhiên, thì trong đầu chẳng có việc gì, cớ sao lại phát điên ôm đầu chạy? Nếu hiểu kỹ rằng cái đầu là đầu của mình sẵn có rồi, biết chắc rằng vì điên mà ôm đầu chạy hoảng, thì cái thuyết nhân duyên tự nhiên đều là hí luận. Thế nên Như Lai nói, ba duyên đoạn rồi là Bồ Đề tự hiện. Nếu bảo rằng đoạn ba duyên rồi mà Bồ Đề tâm sanh, vì tâm sanh diệt đã diệt, thì đó cũng chỉ là sanh diệt trong vòng đối đãi. Diệt và sanh đều xóa hết, mới đến chỗ vô công dụng. Địa vị kiến đạo, tức quả sơ địa. A Nan, Bồ Đề Niết Bàn còn xa, nếu ông không siêng năng tu tập, dù ông có nhớ diệu nghĩa 12 bộ kinh của thập phương Như Lai, cũng chỉ thêm nhiều hí luận. Dù ông có huân tập đa văn, ông cũng không tự hóa giải nạn ma đăng già. Dù nhiều kiếp nhớ ghi diệu pháp của Phật, cũng không bằng một ngày chuyên tu vô lậu nghiệp. Xa lìa hai khổ thương ghét thế gian, ma đăng già trước kia là dâm nữ, do được nghe Thủ Lăng Nghiêm mà diệt được lòng ưa muốn. Nay, trong Phật Pháp, nàng có tên tánh Tỳ Kheo Ni. Cũng như Gia Du Đà La, nàng tỏ ngộ cái nhân ở nhiều đời trước, biết rõ tham ái là khổ. Cả hai cùng chuyên tâm tu tập vô lậu thiện, cho nên người thì ra khỏi buộc ràng, kẻ được Phật thọ ký. Còn ông, sao ông tự khinh mình để mắc mứa mãi trong vòng nghe thấy? Trực chỉ. Như chúng ta đã biết, tất cả hiện tượng vạn hữu không có một sự vật nào tự nhiên mà có. Đơn vị của sa mạc là hạt cát tí ti, đơn vị của núi cao là hòn đá nho nhỏ, đơn vị của biển cả là sông, ngòi, khe, lạch cho đến những giọt sương chiều. Cho nên không thể tự nhiên mà có tòa cao ốc sừng sững hiên ngang trong đô thị. Không phải tự nhiên thì ông A Nan phải xoay sở phía nhân duyên vậy. Nhưng khổ thay, ông A Nan chưa hiểu bản thể chân như của hiện tượng vạn pháp. Tất cả các pháp này từ xưa nhẫn nay, rời ngôn thuyết, rời văn tự, rốt ráo bình đẳng. Thể của nó là tâm,
tâm là bản thể chân như vậy. Do vậy, đem ngôn ngữ luận đàm, đem văn tự miêu tả rằng nhân duyên, rằng tự nhiên, thì làm sao khỏi bị Phật quở là hí luận? Làm sao tìm được đầu mối nguyên thủy của sự vật để gọi là nhân? Nhân đã không tìm được thì duyên chỉ là cái nhân phụ đem dùng vào việc gì? Phật ví dụ điển hình về cái điên của anh chàng Diễn Nhã Đạt Đa, để cho người đệ tử Phật suy nghĩ kỹ về cái tự nhiên và nhân duyên cụ thể. Nếu đã là tự nhiên không điên thì nhân duyên gì phát điên ôm đầu chạy hoảng? Thế nên biết rằng tự nhiên đã sai lầm, nhân duyên cũng chỉ là hí luận mà thôi. Sự thật của hiện tượng vạn pháp phát nguyên từ bản thể chân như màu nhiệm, nó ly tất cả ngôn ngữ văn tự. Phật chỉ hai nghĩa quyết định. Ông A Nan cần thuật chỗ thâm ngộ và thỉnh vấn pháp tu giải thoát. Ông A Nan và đại chúng nghe Phật dạy, những mối nghi hoặc được trừ, tâm ngộ thật tướng, thân ý khinh an được cái vui chưa từng có, người người cảm kích sung sướng đến rơi nước mắt. Bấy giờ ông A Nan đứng dậy đảnh lễ dưới chân Phật thưa: Bạch Thế Tôn, Đức Đại Bi Vô Thượng Thanh Tịnh Bảo Vương, khéo dùng phương tiện, nhân duyên, thí dụ, lời lẽ mở mang tâm trí, hướng dẫn chúng tôi ra khỏi biển khổ tối tăm. Bạch Thế Tôn, nay tôi dù được nghe pháp âm như vậy, tôi nhận biết Như Lai Tạng bản thể là chân tâm vốn giác ngộ sáng suốt nhiệm màu. Nó trùng chứa tất cả cõi nước thanh tịnh bảo nghiêm của 10 phương chư Phật. Dù vậy, tâm trạng tôi vẫn còn là tâm trạng của kẻ lữ hành phiêu bạt. Bỗng gặp Thiên Vương cho ngôi nhà tráng lệ nguy nga, tuy được nhà lớn, song điều cốt yếu là phải biết cửa để vào. Cuối sinh Như Lai đem lòng đại bi vô hạn, chỉ dạy cho những kẻ tối tâm trong hội này rời bỏ tiểu thừa, được vô dư niết bàn Như Lai vô thượng, và cũng khiến cho hàng hữu học biết cách uốn dẹp tâm vương víu lâu đời, dễ được pháp tổng trì, chứng nhập tri kiến Phật. Ông A Nan thưa thỉnh rồi lễ Phật, cùng đại chúng chăm lòng chờ nghe Phật dạy. Đức Thế Tôn thương xót đại chúng, ôn tồn khuyên bảo: nếu các ông quyết định phát tâm Bồ Đề đối với pháp Tam Ma Đề, thủ lăng nghiêm đại định, không sanh tâm mỏi mệt, thì trước hết hãy nhận thức rõ ràng về hai nghĩa quyết định sau đây. Nghĩa quyết định thứ nhất, Phật dạy rõ về sự tác dụng của sắc tâm vô thỉ. A Nan, nếu các ông muốn rời bỏ tiểu thừa thẳng vào tri kiến Phật, nên xét kỹ nguyên nhân phát tâm và quả sở chứng mà các ông mong đạt đến. Nếu đem tâm sanh diệt, tham cầu phước báo mà mong được quả vô thượng Bồ Đề thì không thể có. Ông hãy tư duy quán xét thân ông, chất cứng là địa, tánh ướt là thủy, hơi ấm là hỏa, khí động là phong, gọi chung đó là tứ đại. Do tứ đại kết tụ thành thân ông. Rồi cái thể tánh giác minh nhiệm màu cố hữu nó tác dụng vào. Từ đó, thể tánh giác minh bị phân hóa thành ra cái thấy, cái nghe, cái ngửi, nếm xúc và cái biết. Và cũng từ đó, con người và môi trường sống của con người trở thành 5 lớp ô trượt. A Nan, ví như nước trong vốn là thanh khiết bản nhiên, còn bụi đất, than tro là những thứ chướng ngại cho những gì trong sáng và thanh khiết ấy. Bỗng dưng, có người lấy bụi đất, than tro làm rơi vào cấp nước sạch, thì nước sạch hóa ra vẫn đục. Sự vẫn đục đó gọi là ô trượt. 5 lớp ô trượt của ông thì cũng như vậy. Khai thị về 5 thứ ô trượt. A Nan, như ông thấy đó, hư không, không đại, khắp cùng 10 phương thế giới. Cái không và tánh thấy, kiến đại, không thể tách rời. Cái không, không thực thể, tánh thấy, không có giác tri.
Hai thứ tác dụng vào nhau vọng thành lớp thứ nhất gọi là kiến trược. Thân ông kết tụ tứ đại làm tự thể, chính tự thể của ông làm trở ngại, hạn chế cái tánh thấy, nghe, hiểu biết, khiến cho tánh thấy, nghe, hiểu biết tác dụng vào tứ đại của thân ông, vọng thành lớp thứ hai gọi là kiếp trược. Tâm ông có công dụng nhớ nghĩ suy tư thuộc về phần tri kiến. Tri kiến được biểu hiện qua lục trần, rời trần không có tướng, rời tri giác không có tánh. Tri giác và lục trần tác dụng vào nhau, vọng thành lớp thứ ba gọi là phiền não trược. Thân tâm ông thì ngày đêm sanh diệt không ngừng, cái tri kiến thì muốn lưu mãi ở thế gian, nhưng sức nghiệp của ông thì vọng động, đổi dời từ quốc độ này sang thế giới khác. Hai sự kiện mâu thuẫn nhau, nhưng lại tác dụng vào nhau, vọng thành lớp thứ tư gọi là chúng sanh trược. Lại này, A Nan, tánh thấy, nghe, ngửi, nếm, xúc và biết vốn không sai khác. Do lục trần cản trở vô cớ lại sanh khác nhau. Vì vậy trong thể thì đồng mà dụng lại khác. Đồng và khác mất chuẩn đích. Hai sự kiện tác dụng vào nhau vọng thành lớp thứ năm gọi là mệnh trược. Dựa vào nhân tu mà suy biết quả sở chứng. A Nan, nay ông muốn cho tánh thấy, nghe, ngửi, nếm, xúc biết của ông hợp với bốn đức thường lạc ngã tịnh của Như Lai, thì trước hết phải lựa bỏ những gì là gốc rễ sanh tử, để tùy thuận tánh sáng suốt tràn đầy không sanh không diệt, và chuyển hóa những tánh hư vọng sanh diệt trở về bản giác tịnh minh. Dựa trên bản giác tịnh minh làm nhân địa tu hành, thì quả địa chứng đắc mới viên mãn vô thượng. Ví như việc làm của người lắng nước, nước đục đựng trong lu hồ, để yên và yên mãi không chao động. Cát, tro bụi, đất chìm lắng xuống thì nước trong hiện ra. Đây là giai đoạn uống dẹp khách trần phiền não của hành giả cũng y như vậy. Sau đó, gạn bỏ sạch hết cặn cáo tro bụi, chỉ còn thuần nước trong. Bấy giờ mới gọi là người dứt hẳn căn bản vô minh, chỉ còn tướng sáng suốt thuần tịnh, thì những biểu hiện của ba nghiệp không còn là bất thiện nữa. Bấy giờ, nhất cử nhất động, hợp với các đức tánh nhiệm màu, thường lạc ngã tịnh của Niết Bàn Phật. Trực chỉ. Ngộ không mê đã là khó, giải ngộ là một bước tiến khó hơn. Thâm ngộ cần có quá trình tư duy sâu sắc. Cho đến khi nào chứng ngộ mới đạt mục đích của người tầm tu giải thoát. Ông A Nan nghe pháp đến đây đã tâm ngộ, ông nhận rõ Như Lai Tạng, bản thể trùng chứa hết cõi nước chư Phật mười phương. Như Lai Tạng tự nó không có vô minh, nó là cái toàn thể trong sáng bản nhiên thanh tịnh. Dù vậy, ông còn là kẻ được nhà đẹp mà chưa biết cửa để vào, vì ông chưa là người chủ đích thực sử dụng ngôi nhà. Điều đó nói lên ông chưa là người chứng ngộ chơn tâm minh diệu bản thể Như Lai Tạng. Trong nghĩa quyết định thứ nhất, Phật dạy rõ về sự tác dụng của sắc tâm vô thỉ, khai thị về năm thứ ô trược, ngũ trược, chỉ dạy về cách tìm hiểu quả vị chứng đắc ở tương lai. Vấn đề sắc tâm vô thỉ tác dụng lẫn nhau, nhìn cách nào đó thì nó là trừu tượng, nhưng vận dụng cái nhãn quan vật lý mà nhìn thì người ta nhận thức nó là cụ thể. Địa, thủy, hỏa, phong, không, ngũ đại là vật lý. Kiến đại và thức đại là hai hiện tượng mà không hình tượng ở trong bản thể Như Lai Tạng. Chúng tác dụng lẫn nhau, như ánh sáng mặt trời tác dụng vào cỏ cây, để rồi sanh ra chất xanh, hồng, vàng, tím, nuôi dưỡng cỏ cây hoa trái. Tuy nhiên, sự tác dụng của tâm lý và vật lý có khác với vạn vật vô hình trên. Tâm lý có tánh tri giác, cho nên con người có thể sanh bất giác.
Hiện tượng bất giác ở đoạn kinh này, Phật gọi đó là ngũ trược, 5 thứ phẫn đục. Người đệ tử Phật phát tâm tu hành thì ai cũng hy vọng Ngài công viên quả mãn, nhưng hy vọng mà không được cầu khấn van xin. Hãy dựa vào sự phát tâm và nhân tu của mình mà đoán biết cái quả sở chứng của mình. Tu nhân hữu lậu, phát xuất từ ý chí hẹp hòi tiêu cực thì không thể thành quả vô thượng Như Lai. Dựa trên thể tánh tịnh minh mà tu, sống đúng, sống hợp thì không hy vọng khỏi cầu xin mà vô thượng Bồ Đề tự hiện. Như nước trong trăng hiện, người đào ao khỏi lãng phí hơi sức van vái ông trăng. Nghĩa quyết định thứ hai: trắc nghiệm sự điên đảo ở căn hay ở trần để tìm mối manh mở gút. A Nan, ông quyết phát tâm Bồ Đề thì đối với Bồ Tát Thừa hãy sanh tâm đại dũng mãnh. Ông hãy xét rõ cội rễ phiền não biểu hiện qua 3 nghiệp của ông. Phiền não đó ở đâu đến, ai làm và ai chịu? A Nan, người tu đạo Bồ Đề nếu không quán xét cội rễ phiền não thì không biết căn trần hư vọng điên đảo ở chỗ nào. Chỗ còn không biết thì làm sao chế phục để chứng đắc quả vị Như Lai? A Nan, ông hãy xem, thường thế gian mở gút, nếu không biết chỗ thắt thì làm sao mở được? Mắt, tai, mũi, lưỡi, thân và tâm ý của ông tự làm mai mối cho giặc, cướp hết của báo trong nhà ông. Cũng vì vậy mà thế giới chúng sanh từ vô thỉ tự ràng buộc lấy mình, cho nên cái tri kiến của ông không ra ngoài sự vật thế gian. Căn cảnh là nguồn gốc của sự buộc ràng. Tháo gỡ buộc ràng, hãy tìm một căn thù thắng nhất. A Nan, thế có nghĩa là thời gian, là quá trình sanh diệt diệt sanh của hiện tượng vạn hữu. Giới là không gian, biểu hiện qua mặt bằng rộng hẹp, kích thước ngắn dài, quy mô cao thấp và phương hướng tả hữu trước sau. Phương hướng mà người thế gian nhận rõ là Đông, Tây, Nam, Bắc 4 phương. Thời gian có 3 là quá khứ, hiện tại và vị lai. Lấy không gian và thời gian nhân cho nhau, 4 nhân 3 hay 3 nhân 4 biến thành con số 12. Nhân lên 3 lần thì có con số 1200 để chỉ cho công đức của 6 căn con người tương quan trong thế giới. Tuy nhiên, xét chỗ hơn kém thì công đức của 6 căn không nhất thiết đồng nhau. Xét về nhãn căn thì mắt chỉ thấy phía trước và một phần của hai bên, cho nên luận về mắt chỉ được 800 công đức. Xét về nhĩ căn, lỗ tai có 3 đức ưu việt, viên, thông và thường. Luận về nhĩ căn thì có 1200 công đức. Xét về tỷ căn, lỗ mũi tương tục chỉ có 2 thì, thở ra và hít vào. Điểm giao tiếp giữa 2 thì gián đoạn. Luận về tỷ căn có được 800 công đức. Xét về thiệt căn, thì lưỡi có thể phô diễn cùng tột trí thế gian và xuất thế gian. Ngữ ngôn tuy hữu hạn, mà diệu lý diễn đạt vô cùng. Luận về thiệt căn thì có được 1200 công đức. Xét về thân căn, thân thì biết xúc, có thể xúc thuận, xúc nghịch, nhưng khi hợp thì biết, lúc ly thì không. Luận về thân căn chỉ có 800 công đức. Xét về ý căn thầm lặng mà dung nạp tất cả pháp thế gian và xuất thế gian 10 phương 3 đời. Thánh phàm không pháp nào không bao dung cùng tột. Luận về ý căn có đủ 1200 công đức. A Nan, ông muốn ngược dòng sanh tử, hãy xét 6 căn ông hiện thọ dụng. Cái nào hợp, cái nào ly, căn nào sâu, căn nào cạn, căn nào viên thông, căn nào không viên thông. Nếu khai ngộ được một căn viên thông, thì đảo ngược tất cả dòng nghiệp vô thỉ. Đối với hiệu quả tu hành, bấy giờ, 1 ngày bằng 1 kiếp. Tôi đã chỉ rõ cho ông,
6 căn, căn nào cũng trong sáng và đều có số lượng công năng. Tùy ông chọn lựa, thích hợp căn nào tôi sẽ hướng dẫn cho ông để Ngài thêm tăng tiến. 10 phương Như Lai, căn trần thức, 18 giới đều là công cụ để viên mãn vô thượng Bồ Đề. Căn cơ trí tuệ còn non nớt, ông cần đi sâu tu tập một căn thanh tịnh thì 6 căn đồng thời được tháo mở hoàn toàn thanh thoát. Sắc không tác dụng lẫn nhau, phản ánh ra căn trần thành năng sở. Bạch Thế Tôn, ông A Nan thưa, vì sao đi sâu vào một căn lại có thể khiến cho 6 căn đồng thời thanh tịnh? Phật bảo, A Nan, ông được quả Tu Đà Hoàng, song tập khí vô thủy còn nhiều, chưa thể một lúc tháo gỡ những lớp vô minh, sanh trụ dị diệt. Ông hãy xét kỹ, 6 căn hiện tiền là 1 hay là 6? Nếu bảo là 1, thì lỗ tai sao không thấy, còn mắt sao không nghe, đầu sao không đi, chân sao không nói? Còn nếu quyết định cho là 6, thì hiện tôi đang dạy cho ông pháp môn tu hành. Vậy trong 6 căn của ông, căn nào tiếp thu, căn nào lãnh thọ? Ông A Nan thưa, tôi dùng lỗ tai nghe lời Phật dạy. Phật bảo, ông dùng lỗ tai nghe, vậy thì lỗ tai ông tự nghe, nào dính dáng gì đến thân với miệng, mà miệng ông thì hỏi nghĩa lý, thân ông đứng dậy tỏ vẻ kính vâng. Lấy đó mà suy, thì căn không phải 1, cũng không phải 6, mà cũng 1, cũng 6. Tại vì sự chấp mê đảo điên vô thỉ, cho nên cái thể viên minh kia lại sanh ra 1, sanh ra 6. Ví như hư không tham hợp với các vật, lưu, bình, lọ, cốc, do hình trạng đồ vật khác nhau mà hư không thành ra sai khác. Trừ bỏ đồ vật ấy đi, thì người ta gọi hư không là 1. Sự thật, hư không kia không vì ông mà thành đồng hay khác, huống nữa lại gọi là 1 hay không phải 1. 6 căn hay biết của ông cũng vậy. Do hai thứ sáng và tối hiển bài lẫn nhau, cái tánh giác nhiệm màu tác dụng vào bản thể trạm nhiên, phát ra cái gọi là thấy. Cái thấy phản ánh ra gọi là sắc. Cơ quan tiếp thu sắc được gọi là nhãn căn. Nhãn căn do tứ đại thanh tịnh hợp thành, hình dáng trông như trái nho. Do hai thứ động và tĩnh đối chọi nhau, tánh giác nhiệm màu tác dụng vào bản thể trạm nhiên, phát ra cái gọi là nghe. Cái nghe phản ánh ra gọi là tiếng, thanh trần. Cơ quan tiếp thu tiếng được gọi là nhĩ căn. Nhĩ căn do tứ đại thanh tịnh hợp thành, hình dáng trông như cái lá sen non. Do hai thứ thông và bích phát hiện lẫn nhau, tánh giác nhiệm màu tác dụng vào bản thể trạm nhiên, phát ra cái gọi là ngửi. Cái ngửi phản ảnh ra gọi là hương. Cơ quan thu nạp hương gọi là tỷ căn. Tỷ căn do tứ đại thanh tịnh hợp thành, hình dáng trông như hai móng tay duỗi xuống. Do hai thứ lạc và vị xâm lấn lẫn nhau, tánh giác nhiệm màu tác dụng vào bản thể trạm nhiên, phát ra cái gọi là nếm. Cái nếm phản ánh ra gọi là vị. Cơ quan nhận thức vị được gọi là thiệt căn. Thiệt căn do tứ đại thanh tịnh hợp thành, hình dáng trông như nửa vành trăng. Do hai thứ hợp và ly cọ sát nhau, tánh giác nhiệm màu tác dụng vào bản thể trạm nhiên, phát ra cái gọi là biết. Cái biết phản ánh ra gọi là xúc. Cơ quan nhận biết xúc được gọi là thân căn. Thân căn do tứ đại thanh tịnh hợp thành, hình thể trông như cái trống cơm. Do hai thứ sanh và diệt tiếp nối nhau, tánh giác nhiệm màu tác dụng với bản thể trạm nhiên, phát ra cái gọi là biết. Cái biết phản ánh ra gọi là pháp. Cơ quan tiếp thụ pháp được gọi là ý căn. Ý căn vốn là tứ đại thanh tịnh, biểu hiện qua khái niệm và tư duy, tựa hồ như chất đậu hũ non, bộ óc. Vọng năng sanh sở, làm hạn chế tánh giác minh.
lục căn toàn khuyết, tri kiến vẫn không thêm bớt. A Nan, 6 căn của ông bị hạn chế là bởi tánh giác minh bị trở thành minh giác. Do vậy, tánh giác minh mất phẩm chất trong sáng bản nhiên, tác dụng với các vọng mà phát ra hay biết. Hiện nay, ông rời tối rời sáng thì không có cái thấy, rời động và rời tĩnh thì không có tánh nghe, rời thông và bích thì không có tánh ngửi, không vị không nhạt thì không có cái nếm, không hợp không ly thì không có tánh xúc, không diệt không sanh thì cái nhận thức không có điều kiện sanh. Động, tĩnh, hợp, ly, nhạt, vị, thông, bích, sanh, diệt, tối, sáng. Đó là 12 tướng hữu vi. Ông đừng chạy theo sự chi phối cuốn lôi của chúng. Tùy nghị lực của ông, nhận xét tìm ưu thế của một căn, chặt nhổ gốc rễ vô minh phiền não, xoay tánh giác minh trở về vị trí bản nguyên minh diệu của nó. Phát huy thế mạnh, trừ khử mê mờ, làm chủ được một căn, thì 5 căn còn lại sẽ được thanh tịnh giải thoát hết. Đến lúc không cần có tiền trần mà tri kiến vẫn phát khởi, bấy giờ tri kiến giác minh không lệ thuộc nơi căn, chỉ gá vào căn mà phát ra nhận thức trong sáng. Do đó, 6 căn bấy giờ có thể dùng thay lẫn nhau mà không có gì trở ngại. A Nan, ông có biết chăng, trong hội này, ông A Na Luật Đà không có mắt mà vẫn thấy. Thần nữ căn già không có mũi mà nhận biết hương. Ông Kiều Phạm Ba Đề, lưỡi dị tướng, lưỡi trâu mà biết vị. A Nan, nếu các căn của ông đều được giải thoát, thì tánh giác minh tự phát ra. Chừng đó, phù trần căn và hiện tượng vạn hữu thế gian, đối với ông cũng như băng giá gặp nước sôi. Sự nhận thức của ông bây giờ trở thành vô thượng chánh biến tri giác. Trực chỉ. Lời dạy của Phật có ý nghĩa trọng đại trong nghĩa quyết định thứ hai là nên xét rõ nguyên nhân của phiền não từ đâu đến, ai làm và ai chịu. Phật dạy, khi quán chiếu kỹ càng thì hành giả sẽ thấy được sự điên đảo hư vọng của căn và trần. Mắt, tai, mũi, lưỡi, thân và ý không khéo, chúng sẽ là kẻ trung gian, môi giới cho giặc cướp vào nhà, tước đoạt hết gia bảo công đức của chúng ta. Người không phát tâm tu thiện nghiệp, không để tâm quán chiếu tư duy, thì mỗi căn như một cái gút, phiền não vô minh ngày ngày cứ cột thắt mãi vào, càng thắt cái gút càng to thêm. Tâm trí dày vò đau khổ ngày thêm chồng chất. Muốn mở gút, hãy tìm gút lỏng mà mở trước nó đi. Mở được một gút thì những gút còn lại sẽ được giải thoát hết. 6 căn của con người chính là 6 cái gút. Con người thường cột thắt mãi, cho nên cuộc sống nhiều phiền não khổ đau. Đừng thắt gút, tức là không có ai cột, thì còn ai là người chịu trói. 6 căn của con người vốn chẳng có tội, mà còn có thể làm nên nhiều công đức thiện. Thiện hay ác không phải lỗi ở 6 căn. Thanh văn, duyên giác, Bồ Tát, Phật, kẻ xuất ly tam giới, người được quả vô thượng Bồ Đề, 6 căn của các ngài vẫn còn nguyên đó. Vấn đề hơn kém bởi ở chỗ tri kiến lập tri là nguyên nhân của vô minh vô thỉ, còn tri kiến vô minh là gốc rễ của niết bàn Bồ Đề vô thượng. Con người với không gian Đông Tây Nam Bắc, với thời gian quá khứ hiện tại vị lai, gắn bó mật thiết với nhau. Sự tác động qua lại của không gian và thời gian tại tương quan mật thiết với 3 thứ thế gian là ngũ ấm thế gian, khí thế gian và chánh giác thế gian. Do vậy, lấy 4 nhân 3 bằng 12, 12 nhân 10 bằng 120, 120 nhân 10 bằng 1200. Con số 1200 qua 3 lần nhân, đó là con số biểu trưng 1200 công năng của mỗi căn có thể có. Tuy nhiên, nhận xét tin tường,
trong đó có những căn ưu mà cũng có những căn khiếm khuyết. Vì vậy, người đệ tử Phật tu tập diệt trừ phiền não, nên chọn căn ưu việt mà chinh phục vô minh, thì sự thành công chóng hơn những căn kém yếu. Ông A Nan còn thắc mắc vì sao tháo gỡ một căn thì 6 căn đồng thời thanh tịnh. Phật dạy, 6 căn vốn không phải 6 mà nói 6 vậy thôi. Lẽ ra phải nói là 1, nhưng 1 không phải là 1, nên Như Lai tùy thuận chúng sanh mà nói 6. Bởi lẽ giản dị là nếu 6 là 6, sao mắt thấy cốc sữa ngon, tay bưng đưa vào miệng uống? Nếu là 1, sao tai nghe nhạc, thân mái động, chân nhảy nhót, miệng ớ hát theo? Vấn đề căn trần cũng chỉ là hiện tượng nhân duyên sắc không tác dụng vào nhau mà hình thành. Tất cả đều nhân như thị, duyên như thị, quả như thị, báo như thị và pháp nhĩ như thị. Đừng hỏi tại sao. Khi nào con người làm chủ được 6 căn, thì hiện tượng vạn hữu trong thế gian này vẫn còn y nhiên đó, nhưng đối với ta như đã tiêu tán hết từ bao giờ. Người được quả vô thượng Bồ Đề chỉ là người giác ngộ chân lý trọn vẹn, là người có cái nhìn hiện tượng vạn pháp bằng tri kiến vô kiến vậy thôi. Phật bảo đánh chuông để nghiệm xét tánh nghe của nhĩ căn là thường trú. Ông A Nan nghi ngờ, kiến văn giác tri không có tự thể. Bạch Thế Tôn, ông A Nan thưa, theo lời Thế Tôn dạy về quả sở chứng có những 7 thứ tên gọi, chân như Bồ Đề, Niết Bàn, Phật tánh, A-ma-la thức, không như lai tàng, đại viên cảnh trí. Dù tên gọi khác nhau, nhưng thể tánh đều thanh tịnh viên mãn, rắn chắc như kim cang vương, thường trú như hư không bất hoại. Bạch Thế Tôn, các tánh thấy, nghe, ngửi, nếm xúc, biết rời các tướng tối sáng, động tĩnh, thông bích, nhạt, mặn, hợp ly, cho đến như tâm niệm tư duy rời tiền trần, không có cái nào còn tự thể. Vậy thì lấy cái gì làm nhân tu hành để cầu vô thượng giác, rắn chắc như kim cang vương, thường trú bất hoại như hư không ấy? Xin Phật rủ lòng đại từ, khai thị chỗ mê chấp cho tôi. Khai thị tánh nghe của nhĩ căn là thường trú. Phật bảo, A Nan, nay tôi đem việc thông thường trước mắt, phương tiện tháo gỡ mối nghi của ông. Bấy giờ Phật bảo ông La Hầu La đánh một tiếng chuông, rồi hỏi ông A Nan rằng, A Nan, ông có nghe gì không? Có nghe, ông A Nan và đại chúng đồng thưa. Giây lâu tiếng chuông hết kêu, Phật lại hỏi, A Nan, ông nghe chăng? Không nghe, bạch Thế Tôn. La Hầu La lại đánh một tiếng chuông nữa, Phật hỏi, ông có nghe chăng, A Nan? Có nghe, bạch Thế Tôn. Phật hỏi, thế nào thì ông có nghe, thế nào thì ông không nghe? Ông A Nan và đại chúng đồng bạch Phật, có tiếng chuông kêu thì chúng tôi được nghe, hồi lâu tiếng dứt, âm vang không còn thì không còn nghe nữa. Đức Phật lại bảo ông La Hầu La đánh chuông rồi hỏi tiếp, theo ông hiện nay có tiếng chuông không? Có tiếng, bạch Thế Tôn. Hồi lâu tiếng chuông dứt bạch. Phật lại hỏi, hiện giờ có tiếng không? Không tiếng, bạch Thế Tôn. Phật bảo, thế nào ông gọi là có tiếng, còn thế nào thì ông gọi là không tiếng? Ông A Nan và đại chúng đồng thưa, có đánh chuông, tiếng chuông ngân vang thì gọi là có tiếng, giây lâu tiếng hết, âm vang không còn thì gọi là không tiếng. Phật bảo ông A Nan và đại chúng, sao hôm nay các ông nói lộn xộn điên đảo như thế? Đại chúng và A Nan bạch Phật, vì đâu Phật bảo chúng tôi lộn xộn và điên đảo? Phật dạy, tôi hỏi về cái nghe thì các ông nói là nghe, tôi hỏi về tiếng
thì các ông cũng nói là tiếng. Chỉ có cái nghe và cái tiếng mà các ông trả lời không nhất định, còn không phải điên đảo lộn xộn là gì? A Nan, biết có biết không là do có tiếng hay không có tiếng. Có tiếng thì nghe động, không tiếng là nghe tĩnh, chứ không phải không tiếng, tánh nghe không còn. Nếu tánh nghe không còn, thì lấy cái gì để biết là không tiếng? A Nan, cái tiếng đối với tánh nghe tự có sanh có diệt, nhưng không phải vì sự sanh hay diệt của tiếng mà tánh nghe của ông tùy có tùy không. Ông còn lộn lạo lầm cái tiếng mà cho là cái nghe, thảo nào chẳng mê mờ cái viên thường mà cho là đoạn diệt. Ông không nên lầm tưởng rồi các thứ động tĩnh tối sáng thông bích là cái nghe không còn. Ông nên hiểu rằng tánh nghe không những thường hằng trong khi thức, mà nó thường hằng cả trong lúc ông ngủ say sưa. Chúng sanh từ vô thủy đến nay, theo sự lôi cuốn của sắc thanh, theo vọng niệm mà lưu chuyển, không hồi quang phản chiếu cái bản tánh thanh tịnh diệu thường, bỏ sót mất tánh thường, chỉ buông xuôi theo dòng sanh diệt. Do vậy, đời sống trong tạp nhiễm mà phải luân chuyển khổ đau. Nếu biết rời bỏ những cái sanh diệt, giữ lại tánh chân thường sáng suốt nhiệm màu, thì lục căn, lục trần, lục thức tiêu vong tại chỗ. Bởi vì trần là cái tướng của vọng tưởng, cấu là vọng tình phân biệt của con người. Xa lìa hai thứ trần cấu, thì pháp nhãn của ông, tức thì trong sáng, cái nhận thức của ông bấy giờ là nhận thức của con người vô thượng chánh biến tri giác, đồng với chư Phật mười phương ba đời vậy. Trực chỉ. Ông A Nan còn ngại ngùng rằng các quả sở chứng có nhiều, nhưng quả nào cũng là chơn, là thường, là bất hoại. Còn tánh thấy nghe vốn là vọng, lấy vọng làm dữ kiện tu nhân, thì ông sợ rằng hoa đốm không thể nào kết nụ thành ra quả được. Sự ngại ngùng ấy nói lên tầm thấy biết rộng xa của ông A Nan là điều đáng khuyến khích. Tuy nhiên, với tri kiến đó, đối với bậc đại trí, thể nhập Thủ Lăng Nghiêm, chỉ là cái thấy biết của con người biết một mà chẳng biết hai. Bằng một sự kiện giản đơn trước mắt, Phật bảo La Hầu La đánh chuông để trắc nghiệm tánh nghe của nhĩ căn là thường trú, thì cái thấy biết rộng xa của ông A Nan không còn là việc đáng để lòng và cần khuyến khích. Tiếng không phải tánh nghe không có, tiếng có không phải tánh nghe mới sanh. Đó là vấn đề thực tiễn mà ai cũng có thể trắc nghiệm được ở bản thân mình, và đấy Phật chỉ mới đề cập ở một đức thường. Thực tế, người ta còn trắc nghiệm được cả đức viên và đức thông của nhĩ căn, mà Đức Phật sẽ dạy tiếp ở một đoạn kinh sau. Nói nhĩ căn, mà người đệ tử học Phật còn phải tư duy ôn lại công dụng của sáu căn. Trong sáu căn, dù có ưu có khuyết không đồng đều, nhưng không có căn nào rời trần mà mất đi công năng thanh tịnh và thường trú của chính mình. Chương thứ 5. Hiểu biết chồng thêm hiểu biết là gốc rễ của vô minh. Hiểu biết vạn pháp đúng như thật là nhân tố của niết bàn hiện tại. Ông A Nan lại hỏi vấn đề mở gút. Ông A Nan thưa: Bạch Thế Tôn, dù Phật đã dạy nghĩa quyết định thứ hai về công việc tháo mở gút, song tôi nghĩ rằng những người mở gút nếu không biết đầu mối của gút ở đâu thì ắt hẳn không thể nào mở được. Bạch Thế Tôn, tôi và hàng thanh văn hữu học trong hội này cũng vậy. Từ vô thị đến nay, chúng tôi cùng sanh cùng diệt với các thứ vô minh. Tuy được nghe nhiều Phật Pháp, mang tiếng xuất gia, mà như người sốt rét, cách nhật, ý nói chợt giác, chợt mê. Xin Đức Đại Từ thương xót kẻ đắm chìm, chỉ cho tôi ở nơi thân tâm này cái gì là gút, và muốn mở phải khởi sự như thế nào. Khai thị chân lý vốn không hai, Phật đạo đồng. Đức Thế Tôn rủ lòng thương xót, lấy tay xoa đảnh ông A Nan.
Đồng thời tất cả thế giới chư Phật trong 10 phương cùng phóng ánh sáng báo đến rừng Kỳ Đà soi lên đỉnh đầu của Đức Phật. Tất cả đại chúng ở đây đều được sự khinh an chưa từng có. Bấy giờ, đại chúng đều nghe chư Phật trong 10 phương khác miệng đồng lời bảo ông A Nan rằng: Hây thay A Nan, ông muốn biết cái gì là gút thắt, khiến cho ông luân hồi sanh tử khổ đau? A Nan, cái gút thắt khiến cho ông luân hồi sanh tử chính là 6 căn của ông, chớ chẳng phải cái gì khác. Ông lại cũng muốn biết phải làm sao mau đến chỗ an lạc, giải thoát, tịch tỉnh vô thượng Bồ Đề. Này A Nan, thì cũng chính là 6 căn của ông đó, chớ chẳng phải cái gì khác. Căn trần cùng một gốc, cột mở không hai nguồn. Ông A Nan, tâm còn lưỡng lự ôm mối hoài nghi, cúi đầu thưa Phật: Bạch Thế Tôn, vì sao cái nguyên nhân khiến cho tôi luân hồi sanh tử và khiến cho tôi được Bồ Đề Niết Bàn lại cũng là do 6 căn chứ không phải cái gì khác? Phật dạy: A Nan, căn và trần đồng một bản thể, cột hay mở chẳng phải đợi hai. Cái thức phân biệt của ông chỉ là hư vọng như hoa đốm trong hư không. Nhân nơi trần mà phát ra cái nhận biết của căn. Hết cuốn băng thứ 3, xin nghe tiếp cuốn băng thứ 4.